Xin chào các bạn, hôm nay là mình xin giới thiệu với các bạn một món ăn mà gia đình mình rất là thích. Thì đó là gỏi xoài. Đa số gia đình mình rất là thích ăn các món gỏi, nhưng mà thích nhất là món gỏi xoài. Thì hôm nay là mình có xoài, cà rốt và một ít rau răm. Thì mình sẽ làm gỏi xoài. Và thường thì mình làm gỏi xoài với tôm thịt, nhưng mà hôm nay mình có một miếng mực nướng sa tế thì mình sẽ làm gỏi xoài với mực nướng sa tế nha. Đa số các món gỏi đó mình làm rất là đơn giản, không có cầu kỳ, cho nên mình thấy rất là nhanh và ngon nữa. Và như vậy mình muốn giới thiệu với các bạn để các bạn có món để thay đổi. Nếu các bạn nào chưa ăn thử gỏi xoài thì thử đi nha, bảo đảm các bạn sẽ ghiền. Rồi thì xin mời các bạn xem coi mình làm như thế nào nha, bảo đảm là rất là đơn giản, dễ làm luôn á. Mình làm được là bảo đảm ai cũng làm được luôn. Đây là miếng mực nang của mình nha các bạn. Mình có cắt trên cái thịt nó là cho nó thấm gia vị đó. Thì mình ướp cái này, mình ướp qua đêm rồi. Ngày hôm qua mình làm sạch xong rồi mình rửa bằng nước giấm đó cho nó hết mùi. Xong rồi mình sẽ ướp một chút sa tế. Mình mua cái sa tế ở trong cái hộp đó các bạn, thì các bạn dùng sa tế nào cũng được. Xong rồi mình ướp thêm một chút bột nêm và một chút muối, vậy thôi, mà ít muối thôi nha, tại vì con mực nó cũng mặn sẵn rồi đó. Thì mình để qua đêm. Bây giờ mình sẽ để vô cái nồi chiên không dầu của mình nướng nó lên. Đây là cái nồi chiên không dầu của mình đây các bạn. Cái này là hiệu Ninja, không phải Philips nha. Cái này mình mua ở Costco đó. Giá nó rất là bình dân và xài cũng rất là tốt, mình rất là thích. Mình bắt đầu nướng con mực này nha các bạn. Mình sẽ để nó vô đây. Nó vừa luôn. Xong rồi mình sẽ để cái miếng này, con mực này mình cắt ra phân nửa rồi, cho nên là nó rất là to. Bây giờ mình là phân nửa con mực thì mình nướng khoảng 10 phút thôi. Nhưng mà mình sẽ nướng 5 phút trước, xong rồi mình sẽ mở ra, mình chở cái bề nó 390 độ nè, cái của mình. Xong rồi mình sẽ nướng nó 5 phút. Sau khi mình để trong nồi chiên không dầu được 5 phút rồi nè các bạn, bây giờ mình sẽ lật qua bên bề kia và mình làm thêm khoảng 4-5 phút nữa, tại cái này mình thấy nó cũng gần chín rồi nè. Mực của mình chín rồi thì tổng cộng là mình nướng nó 9 phút nha các bạn. Mùa hè đó, ở đây Canada của mình nó bán cái loại xoài này rất là rẻ, khoảng $1 một trái hả các bạn. Và mình mua lựa trái cứng đó, thì nó giòn lắm, ăn nó chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Mấy đứa con mình rất là thích ăn sống như vậy đó. Và cái trái này mình mua, mình thấy nó ngoài nó cứng nhưng mà cắt vỏ thì ở trong nó thấy cũng vàng vàng này nè. Mình có hai cái đồ bào đây, một cái là cái bào này sợi to hơn thì để bào cái xoài, còn cái này sợi nhuyễn hơn thì mình sẽ bào cái cà rốt nha các bạn. Cà rốt thì mình để vô cà rốt vô cho nó có thêm rau củ, với lại cho có thêm màu cho nó đẹp đó. Thì mình sẽ bào cái cà rốt trước. Bây giờ mình bắt đầu bào cái xoài. Đây là xoài với cà rốt mình bào rồi nha các bạn. Thì cà rốt mình bào nó nhuyễn hơn và mình xài ít hơn. Mình dùng cà rốt ít hơn xoài nha, tại vì cà rốt mình chỉ để cho nó có cái màu với lại nó giòn đó, và cũng thêm gia vị. Bây giờ mình làm cái nước chấm nha các bạn. Thì mình có bao nhiêu xoài đó chắc mình 1 muỗng nước mắm hả. Nước mắm thì là 1 muỗng đường. Gia đình mình thì mình ăn đường nâu.
Xoài nó cũng chua chua ngọt ngọt đó các bạn, cho nên mình không cần nhiều chanh. Mình thì mình thích cho vào một miếng tương ớt. Rồi chắc mình để đây cho nó tan nha. Bây giờ mình bắt đầu trộn nha các bạn. Có rau vô trước. Này là rau răm. Tự nhiên mình quên mất. Bỏ mực của mình vô. Cho cái nước này vào, nước mắm với đường với chanh này vào các bạn. Nhưng mà nếu như các bạn làm, các bạn nên thử cái này coi cái vừa miệng mình không. Nếu vậy rồi hãy cho vào nha. Nhưng mà mình làm quen rồi, mình thường mình làm bao nhiêu đây là vừa với gia đình mình. Cho một tí rau ở trên. Đậu phộng thì mình thích để nguyên hạt, tại vì khi nào mình cắn vô á nó giòn, ăn mình thích như vậy. Đây, gỏi xoài của mình xong rồi nè các bạn. Hấp dẫn không? Và nhanh nữa. Gỏi xoài mực sa tế. Và mình ăn chung với bánh phồng tôm nha. Đó. Mình có chiên sẵn một ít bánh phồng tôm đây. Bây giờ có người đang chờ thử nè các bạn. Ngon không? Ngon. Ngon mà cay hả? Anh thích cay mà. Dạ. Giống như kiểu Thái hả? Mời các bạn, cái này cái đĩa vậy. Cay không? Cay. Mát không? Ngon quá các bạn ơi. Nó là ông xã mình làm ở việc ở nhà đó, cho nên ảnh có lọc ăn. Thôi anh làm ở sở là đi vô sở là anh cũng không có được ăn luôn. Anh sẽ ăn hết. Vậy phải nói cảm ơn cô Vi phải không? Bây giờ do cô Vi nên ông xã mình làm ở nhà, từ nhà mà gặp mặt sáng chiều cũng mệt, phải xã giao. Ngon quá. Ăn cơm chung mà không thích nữa hả? Mỗi ngày chán rồi phải không? Chắc Nó mình không phải. đi ăn nhà hàng hơn phải không? Ông xã mình làm để ở nhà mình làm cực hơn. Nó lúc trước là ở nhà mình chỉ lo một bữa cơm chiều thôi, bây giờ là mình phải lo ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều. Ăn vậy mới bổ, nó khỏe, đâu có ăn lặt vặt được. Anh cũng đi lên đi xuống ăn lặt vặt mà. Dạ, stress quá mà. Đúng không? Ngon quá các bạn ơi, có cái đậu phộng mà ăn nó béo béo, mà mình thích để nguyên hộp đậu phộng, nó giòn hơn là đâm ra. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Và cái món này rất là dễ làm và bảo đảm ngon. Hôm nào các bạn làm thử nha, rất là dễ luôn. Và cảm
ơn các bạn đã xem video.